Ai ghé qua Tây Phương một lần đều phải ngỡ ngàng trước công trình kiến trúc đặc sắc nơi đây. Ngôi chùa nằm trên ngọn núi Tây Phương, huyện Thạch Thất, Hà Nội này được xếp là một loại danh lam tiêu biểu nhất về mặt điêu khắc và tạc tượng trong lịch sử mỹ thuật Việt Nam. Được xây dựng khoảng thế kỷ thứ 8, khắp chùa chỗ nào có gỗ là có chạm trổ, các đầu bảy, các bức cồn, xà nách, ván long đều có chạm trổ đề tài trang trí quen thuộc của dân tộc như hình lá dâu, lá đề, hoa sen, hoa cúc, rồng, phượng, hổ phù rất tinh xảo. Đặc biệt là gần 70 pho tượng, pho nào cũng được tạc rất công phu, tinh xảo, sinh động, từ nếp quần áo đến dáng điệu, nét mặt. Đường nét trên khuôn mặt, vầng trán hay tư thế đứng ngồi đều phản ánh nhiều tình cảm, tâm trạng khác nhau một cách sinh động. Nhìn vào, người ta thấy đó không chỉ tập trung trí tuệ, tinh hoa, sáng tạo của cha ông, mà còn là sự kết hợp hài hòa trong vật liệu, kết cấu, hình khối, ánh sáng, khí hậu, tạo nên đỉnh cao cho nghệ thuật kiến trúc đương thời. Tác giả của những kiệt tác tuyệt vời này, hay Văn Miếu Quốc Tử Giám và rất nhiều công trình kiến trúc nổi tiếng khác, chính là những nghệ nhân dân gian đến từ Tràng Sơn, ngôi làng có truyền thống làm mộc hàng mấy trăm năm. Người ta biết đến Tràng Sơn là một trong những làng nghề lâu đời nhất nước. Những đứa trẻ sinh ra ở đây lớn lên trong tiếng ru của tiếng bào, tiếng đục tràng chảy, và tiếng đục tràng chảy ấy trở thành âm thanh quen thuộc, thân thương cho người dân mỗi khi gọi tên làng. Tên gọi thì theo như tôi tìm hiểu thì và cũng như các cụ ở làng tôi nói lại thì để tôi được biết là cái từ tràng này, nó bắt nguồn từ cái từ cái động tác sử dụng của cái đục đó, đó chính là đánh. Thì tràng cái tiếng ngày xưa các cụ bảo là từ tràng nó chính là từ đánh, thì cái dụng cụ đục tràng chảy nó có bắt nguồn tên từ là như vậy. Làng tôi thì cũng được các cụ nói lại là có một cái may mắn là cái tên của làng đó, dùng chính là cái tên là cái đục tràng đó luôn. Đó, thì tên làng tôi là làng ngày xưa thì gọi là Tràng Thôn. Ngày xưa đó thì chỉ gọi là làng Tràng này, sau này gọi Tràng Thôn, bây giờ thì gọi là Tràng Sơn. Dù đổi qua bao nhiêu thời nọ thời kia thì cái từ Tràng đó ở làng tôi là không không thay đổi. Thì được các cụ nói lại là tên làng tôi nó bắt nguồn từ cái dụng cụ mà làm mộc đó của cái nghề mộc truyền thống của mình.
đa số là lại đánh bằng đục tỉa, đục trụ V. Thì tác dụng của cái đục chàng chảy và cái đục trụ V nó khác nhau. Và cái đục chàng chảy, cái đường lết của nó là sắc lết hơn cái đục trụ V. Và cái đục trụ V đó thì nó không được lết bằng cái đục chàng chảy vì nó lông hơn. Đánh đục chàng chảy thì nó cái độ lết vừa độ lết và có độ sâu của cái đục chàng chảy, đó là cái tác dụng của đục chàng chảy như thế. Cái đục chàng chảy này chính là một cái dụng cụ mà làm mộc mà cổ truyền của các cụ làm nghề mộc ngày xưa. Về cái công dụng của nó đó thì nó chính là làm nên những cái nét hoa văn đầu tiên của một cái họa tiết. Nó như giống như là cái bút của người họa sĩ dùng nó giống như cái bút chì của người họa sĩ để vẽ những nét đầu tiên đó. Thì cái đục chàng chảy này nó được sử dụng ở trong nghề mộc mà chạm khắc hoa văn nó cũng kiểu như vậy. Với các thể loại chạm khắc khác nhau thì cũng có một số công đoạn khác nhau. Với chạm khắc hoa văn cổ truyền ở Tràng Của cái đục từ chuôi của cái đục tới cái mũi của cái đục là thường là nó thẳng nhau, nhưng cái đục chàng chảy này thì người ta tác động theo một cái phương là nghiêng từ cái chuôi của cái đục và tới cái mũi của cái đục là nó không thẳng nhau, nó tác động nó kiểu như một cái chiếc bập bênh đấy. Đó là về cái cách sử dụng và tác động lực của cái đục đó. Còn một cái khác nữa là về cái đường nét của cái chiếc đục này làm ra đó thì nó cũng khác với những cái đục mà bây giờ ở thế hệ mới nhiều người ta dùng. Ví dụ như giờ người ta dùng cái đục tỉa mới để cùng có một tác năng cùng có một cái chức năng mà tạo ra cái nét đó, thì cái đục chàng chảy nó cho ra đường nét sắc nét hơn là vì nó chỉ có một cái lưỡi là nó tương đối sắc, trong khi cùng một cái công dụng đó của đục bây giờ thì nó có hai cái lưỡi hình chữ V thì nó có khác với cái đục chàng chảy. Chính vì vậy, dù có nhiều làng nghề Bắc Bộ cũng làm nghề chạm khắc gỗ, nhưng nhờ bí quyết nghề độc đáo từ việc sử dụng đục chàng chảy mà người dân Tràng xưa đã nổi danh. Bàn tay tài hoa của người thợ Tràng Sơn xưa đã lưu dấu trên một số công trình nổi tiếng của Việt Nam như kiến trúc gỗ chùa Tây Phương, 18 pho tượng La Hán chùa Tây Phương, Văn Miếu Quốc Tử Giám. Trong tuyển tập Vang bóng một thời, nhà văn Nguyễn Tuân đã dành cho xóm Mộc xứ Tràng những dòng nức nở. Làng Tràng Thôn, tổng Kim Quan, huyện Thạch Thất, tỉnh Sơn Tây là một khu trung du mà đa phần dân số làm nghề thợ mộc. Cái tràng, cái đục
của người dân Tràng Thôn không những được người Trần biết đến, mà thỉnh thoảng cứ dăm 7 năm một lại có thánh trên núi Hạ Sơn cầu đến. Giai thoại về ngôi làng có những người thợ mộc tài hoa đến mức đích thân thánh tản viên xuống núi mời lên này. Mọi người dân Tràng ai cũng thuộc. Tràng Sơn hôm nay vẫn nổi tiếng khắp xứ Đoài xưa bởi nghề mộc. Nối tiếp truyền thống ấy, những người con nơi đây đã mang những kiến thức học được nơi nhà trường về góp phần gìn giữ và xây dựng thương hiệu riêng cho quê mình. Đấy là một điều đáng quý và tự hào về một lớp thế hệ trẻ luôn giữ được cái tâm và sự sáng tạo không ngừng với những giá trị cổ đang ngày bị lãng quên trong xu thế công nghiệp hiện đại. Những sản phẩm mộc mỹ nghệ của làng từ lâu đã theo chân khách hàng đi khắp mọi miền đất nước và đến cả với bạn bè quốc tế.